Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Video này mình chia sẻ với các bạn cách mình thường ướp thịt nướng lụi, còn gọi là thịt nướng xiên que BBQ để gia đình mình đi picnic nha. Thành phẩm thịt không bị khô mà còn mềm và bóng bẩy nữa. Màu rất đẹp, mùi vị đậm đà thơm nức, hấp dẫn lắm các bạn ơi. Công thức ướp này gia đình mình ai cũng thích. Hôm nay thời tiết nắng ấm, nhiệt độ ngoài trời ít lạnh hơn những ngày trước, nên gia đình mình sẽ đi picnic ở công viên gần nhà. Mình mời các bạn đi cùng mình luôn nha. Bây giờ chúng ta cùng vào bếp để chuẩn bị ha. Trước hết các bạn xem qua nguyên liệu và liều lượng cần có để ướp thịt nướng. Mình sơ chế hành tỏi trước nè. Hành tỏi thì mình lột vỏ và đập dập ra. Không cần băm nhuyễn nha, vì xác hành nó sẽ dính vào thịt đó, khi nướng sẽ dễ bị cháy. Sả thì mình cắt khúc và đập dập nó ra ha. Cam thì mình cắt miếng ra như vậy nè. Nếu trái lớn thì các bạn sử dụng nửa trái thôi nha. Thịt này mình đã rửa muối và giấm sạch sẽ rồi. Mình để cho nó ráo nước và bây giờ mình sẽ cắt nó ra thành miếng nhỏ như vậy để dễ xiên. Độ dày thì khoảng chừng 4 đến 5 ly. Nếu dùng thịt bò thì các bạn cắt dày hơn nha, vì thịt bò rất nhanh chín. Món này thì các bạn sử dụng thịt heo, thịt bò hoặc thịt ức gà đều được. Mình chọn thịt heo và thịt nạc vai, hay còn gọi là nạc dăm cây á các bạn. Các bạn có thể thêm thịt ba rọi nữa nha. Mỡ và nạc nó xen lẫn mới béo và ngon và không bị khô ha. Hôm nay mình chuẩn bị thịt nhiều lắm, nhưng mình sẽ hướng dẫn các bạn liều lượng, gia vị cụ thể để ướp 1 kg thịt cho các bạn dễ làm nha. Cắt xong rồi thì mình cho qua tô để ướp luôn nè. Cho hành tím, tỏi và sả đập dập vào tô. Trộn đều lên cho thịt ngấm vị thơm trước, rồi mình đi pha sốt để ướp luôn nha. Đầu tiên là mình sẽ ướp gia vị mặn gồm có nè, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh nước tương, nửa muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh gia vị ướp thịt nướng, hiệu này nè các bạn, nửa muỗng canh đường, 1 muỗng canh mật ong, 1 muỗng canh sữa đặc, nửa muỗng cà phê bột ngọt. Bạn nào không dùng bột ngọt thì mình không cho vào nha. Gia vị tạo thơm ngoài hành, tỏi và sả đã ướp thì còn có 1 muỗng cà phê bột hành, 1 muỗng cà phê bột tỏi. Hiệu này nè các bạn. Có thì nó thêm thơm, tăng độ thơm cho món ăn nha. Nếu mà các bạn không có cũng không sao ha. 2/3 muỗng cà phê bột ngũ vị hương, nửa muỗng cà phê tiêu. Các bạn có thể thêm ớt sa tế hoặc tương ớt tùy thích nha. Nhà mình có cháu nhỏ nên mình không cho vào. 1 muỗng canh rượu mai quế lộ. Cho vào thì món ăn mình sẽ thơm ngon hơn rất là nhiều. Nếu mà không có thì các bạn có thể thay thế bằng rượu trắng cũng được. Cách làm rượu mai quế lộ thì mình có link bên dưới. Các bạn cần tham khảo thì vào link xem nha. Và để tạo thêm màu sắc cho món ăn thì các bạn nên sử dụng thêm 1 muỗng cà phê bột điều. Có thể thay thế bằng dầu màu điều cũng được. 2 muỗng cà phê nước màu đường. Nước màu này tự thắng ở nhà đó. Khi nướng thì thịt nó có màu nâu đỏ rất đẹp. Mình có để link bên dưới phần mô tả. Bạn nào cần thì vào tham khảo nha. Trộn đều lên và cuối cùng là 3 muỗng canh dầu tỏi phi để tạo thêm độ bóng và giúp thịt không bị khô. Xong rồi mình cho hết lượng gia vị này vào ướp cùng. Trộn cho đều lên. Và cho phần cam đã cắt lúc nãy vào luôn. Mình ướp luôn vỏ cam vô, thơm lắm đó các bạn. Mình sẽ để khoảng 3 giờ cho thịt thấm ngon nha. Thời gian để thịt ngấm ít nhất là 1,5 tiếng. Nếu muốn thịt ngấm ngon các bạn để khoảng 3-4 tiếng nha. Hoặc ướp qua đêm thì càng ngon. Nhớ bảo quản trong ngăn mát để thịt được tươi nhé các bạn. Trộn thật đều và bọc ráp lại. Sau 3 giờ rồi mình lấy hết hành, tỏi, sả và cam bỏ ra để dễ thao tác xiên que ha các bạn.
mình sẽ xiên que luôn. Các bạn xiên thêm ớt chuông, hành tây, thơm, táo tùy thích nha. Mình lấy từng miếng thịt và xiên vào cây que như vậy nè. Miếng nào dài quá đó thì mình gói gọn nó vào rồi xiên. Rất dễ ha. Lưu ý là đừng xiên chặt quá, vừa tay thôi để thịt chín đều hơn khi nướng nha. Xong rồi mình cho qua khay đựng luôn. Hôm nay gia đình mình đi picnic á, nên mình chuẩn bị gần 4 kg thịt lận đó. Chút nữa mình mời các bạn cùng đi dã ngoại với gia đình mình cho vui nha. Đến nơi rồi các bạn. Công viên này cách nhà khoảng 10 phút lái xe thôi. Trong khi chờ đốt than, mình sẽ cho các bạn xem xung quanh một chút nha. Ở đây có những khu nhà mát nè, có sẵn bàn ghế, sạch sẽ và lò nướng ngoài trời nên rất tiện luôn. Phía xa xa đằng kia là cầu cảng câu cá. Trải dọc bờ biển này có vài công viên nữa giữ nguyên cánh rừng nguyên sinh nên cảnh đẹp thiên nhiên rất nhiều, môi trường trong lành lắm. Bây giờ mình cùng nhau nướng thịt nha. Hôm nay mình ra tay phục vụ cho mấy đứa cháu ở nhà luôn. Thịt nướng này á, nướng với lửa than mới thơm ngon nhất nha. Nhớ là đừng nướng lúc than đang cháy. Độ nóng cao sẽ làm thịt bị cháy bên ngoài nhưng bên trong thì chưa chín. Mình chờ cho nhiệt nó hạ xuống một chút rồi nướng ha. Mình xếp thịt lên nè. Chờ chút cho nó săn mặt dưới rồi mình trở qua mặt còn lại. Tùy theo độ nóng của than mà các bạn linh động trở thịt ha. Nướng cho khéo thì thịt mới vàng đẹp và ngon nha các bạn. Mùi thịt nướng bay xa, thơm một góc công viên luôn đó các bạn. Bảo đảm trong tiết trời se lạnh này, ai mà nghe thấy cũng cảm thấy đói bụng. Mình cũng vậy. Vàng như vậy là được rồi nè. Nướng xong rồi, mình gắp thịt ra và thử liền luôn cho nóng nha. Thịt này phải ăn nóng hổi mới ngon nha các bạn. Wow, sau này mới vừa chín tới nè, nóng hổi luôn. Nướng than với nhiệt vừa như vậy, thịt không bị cháy xém, chín bên trong và vàng đều bên ngoài, nhìn hấp dẫn chưa nè. Mình thử nha, mời các bạn. Ngon lắm các bạn ơi. Tuy nướng nhưng rất là mướt nha, không bị khô chút nào. Độ béo vừa phải, hòa quyện cùng gia vị rất vừa vặn. Chỉ thiếu một chút cay thôi các bạn, vì nhà có mấy cháu nhỏ không ăn cay được. Bạn nào mà ăn cay thì mình chấm thêm chút tương ớt nữa thì tuyệt. Món thịt nướng que này có thể dùng với cơm, bánh mì hoặc bún đều rất hợp cho những buổi dã ngoại và cũng phù hợp cho bữa ăn thường ngày nữa. Chúc các bạn làm thịt xiên que thật ngon và vui vẻ cùng gia đình vào những dịp cuối tuần nha. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Nếu thích cách mình làm, nhớ like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm vào nút đăng ký kênh nữa nha. Ngoài ra các bạn có thể truy cập website cobaBìnDương.com để xem dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.